Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn đầu video bán chuyên dụng. Đó là đầu JVC, model là BRS 600E. Thì đầu này là hệ ban thì là nó sẽ là BRS 600E. Còn nếu mà phiên bản hệ NTSC thì nó sẽ là model BRS 600U. Đây là một đầu bán chuyên dụng. Chúng ta thấy là nó được thiết kế với một cái mặt ngoài màu trắng. Tuy nhiên thì bên trong của nó cũng hoàn toàn là một cái đầu dân dụng thông thường mà thôi. Thì tôi cũng điều tra thì tôi phát hiện ra cái đầu này bên trong của nó chính là đầu HRS 5000. Tuy nhiên thì họ đã thiết kế lại cái đầu HRS 5000 dùng trong dân dụng thì là cái mặt màu đen và có cửa ben. Còn đầu này thì họ thiết kế lại cái mặt bên ngoài màu trắng, và những cái phím này thì họ để bên ngoài nó không có cửa ben, thì họ sửa cái model này là BRS 600E. Đầu này là đầu S và S hệ ban và nó có hai file, và đầu này cũng thuộc dạng là HQ nữa, high quality. Bên ngoài chính là những cái phím vận hành băng, và những phím vận hành này được để rất là to, rất là dễ nhấn. Còn đối với máy HRS 5000 thì nó ẩn trong cửa ben. Ở đây nó có nút play nè, nút stop, hai nút tua băng, nút tạm dừng, nút insert, nút ghi băng và nút dùng để lồng tiếng. Đây chính là hai volume dùng để chỉnh âm lượng khi ghi băng. Đây chính là volume để chỉnh âm lượng của headphone. Và đây chính là hai biến trở dùng để chỉnh tracking. Đây là một số những phím dùng để thiết lập chức năng timer. Tuy nhiên thì những cái đầu chuyên dụng mà bán chuyên dụng của chúng ta ít khi nào mà chúng ta sử dụng đến cái chức năng timer lắm các bạn. Chức năng timer đa phần chỉ sử dụng trong đầu dân dụng mà thôi. Ở máy HRS 5000 thì có rất nhiều những cái công tắc và những phím chức năng. Còn đối với máy BRS 600 này, khi họ thiết kế lại thì họ đơn giản hóa nó đi. Nó chỉ có một vài cái công tắc dùng để chọn ở chế độ in out rồi audio mà thôi. Đây chính là nút nguồn, nút eject. Đây chính là jack cắm headphone, jack cắm micro dùng để lồng tiếng, và đây chính là ngõ dùng để cắm remote, và đây chính là remote có dây. Những cái phím vận hành băng này chúng ta thấy là nó rất giống với lại những cái phím của máy JVC BR 7000. Tại vì nó được sản xuất trong cùng thời điểm cho nên là thiết kế của nó bên ngoài khá giống nhau. Đây chính là những jack cắm phía sau của máy, bao gồm là jack audio in out là hi-fi, rồi video nó có hai dạng. Đối với đầu HRS 5000 thì đây chính là jack video out dạng RCA và ngõ S video. Còn đối với hàng bán chuyên dụng thì họ thay đổi cái jack này thành jack đồng trục, jack camera, và đây chính là cái ngõ IC443. Cái ngõ này có 7 chân, dùng để liên kết với những cái đầu chuyên dụng khác, chẳng hạn như là JVC BRS 822 nó sẽ có cái chuẩn này. Đây chính là bên trong của máy, và nó hoàn toàn giống với lại cái máy dân dụng thông thường thôi nha. Thì đây bản chất nó là máy HRS 5000, cho nên là cái cấu trúc của nó hoàn toàn giống với lại S5000. Cả mạch điện cũng vậy nữa, tôi đã coi rồi. Tất cả những cái linh kiện, những cái sơ đồ nó hoàn toàn giống với lại máy HRS 5000, nó chỉ khác cái mặt ngoài mà thôi. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem thử cái cấu trúc của nó như thế nào. Đây chính là tá mạch dùng để xử lý tín hiệu video, bao gồm là tín hiệu chói và tín hiệu màu, và tín hiệu S, VHS nữa. Đây chính là một trong những cái tấm mạch rất là quan trọng đối với những dòng máy S. Nó có thiết kế giống với lại mạch của máy HRS 7000, HRS 8000. Thì trên đây nó dùng toàn linh kiện của JVC các bạn. Nó có những cái tấm mạch như thế này nè, JVC rất là thích làm những cái tấm mạch như thế này. Nó thiết kế cái mạch dạng module, tức là những cái tấm mạch nhỏ cắm lên cái tấm mạch to, và trên tấm mạch nhỏ này có rất nhiều linh kiện dán. Đây, ở đây cũng vậy nè. Đây chính là cái phong cách thiết kế của JVC Victor trong cái giai đoạn này. Đây chính là bộ nguồn xung của máy. Đối với lại máy hệ 3 nó dùng điện 220, còn máy hệ NTSC nó sẽ sử dụng điện 100V. Và cái bộ nguồn xung này nó cũng khá là tốt. Tôi thấy là những cái hàng Victor mà sản xuất trong giai đoạn từ năm 85 đến năm 90
thì là cái nguồn xung rất là tốt. Chỉ có riêng những cái hàng mà sau này sau năm 90 bắt đầu cái nguồn xung nó kém. Còn cái loại cổ thế này thì chúng ta dùng rất là thoải mái ha, nó không bị hỏng nhiều. Cái cấu trúc của máy này rất là nhiều mặt, và có thể nói đây là một máy khá là chất lượng. Tại vì ở châu Âu thì cái máy HR S5000 này một trong những cái model rất là thông dụng của dòng S. Thì ngoài ra cái model này nó còn được những cái hãng khác mua lại, chẳng hạn như là Telefunken, rất là nhiều. Đây chính là mạch điều khiển hệ thống. Đây chính là một tấm mạch servo. Mạch servo nó sẽ có hai mạch là mạch to và mạch nhỏ. Mạch này gọi là mạch sub. Thì trên đây nó có những biến trở của chúng ta tuyệt đối không được phép chỉnh những biến trở này. Đối với máy HRS 5000 thì ở đây nó chính là cái khối là tuner và RF. Còn đối với lại máy BRS 600 này thì nó sẽ không có chức năng EF tuner, mà thay vào đó nó sẽ là tấm mạch repeat. Đây chính là tấm mạch dùng để xử lý audio hi-fi, và tấm mạch này giống với tấm mạch ở máy HRS 7000 hoặc là HRS 8000. Đây chính là tấm mạch hi-fi, và nó cũng có sử dụng một cái tấm mạch sub cắm lên tấm mạch to như vậy. Nó gồm 2 IC dán. Tấm này thì có tác dụng là vừa xử lý hi-fi và nó vừa tổng hợp âm thanh mono nữa. Thì cái máy này khi mà mua về thì là nó sẽ bị lỗi là mất hi-fi. Thì tôi sửa hi-fi, tôi sửa cái lỗi mất hi-fi thì nó lại có cái lỗi là âm thanh hi-fi bị nổ. Thì trong clip này xin phép và không có đề cập đến vấn đề sửa chữa hi-fi, tại vì cái vấn đề sửa hi-fi rất là khó và tôi phải tốn rất là nhiều kinh nghiệm và thời gian mới có thể giải quyết được cái lỗi nổ tiếng hi-fi ở cái máy này, những cái dòng Victor cổ như thế này. Ở dưới tấm mạch hi-fi là tấm mạch dùng để xử lý timer, và giữa hai tấm mạch này nó sẽ có một cái tấm dùng để chống nhiễu. Đối với những cái dòng Victor cổ như thế này, Victor GBC cổ, thì là nó hay có cái chứng bệnh đặc trưng là bệnh hi-fi bị nổ. Thì cái lỗi này sửa rất là khó các bạn. Các bạn đừng có nghĩ là hi-fi nổ là cái lỗi dễ, nhưng mà thật ra nó rất là khó. Nó rất là nhiều nguyên nhân gây ra cái lỗi nổ, rất là nhiều yếu tố ảnh hưởng đến, phải điều tra rất là kỹ lưỡng chúng ta mới có thể sửa được. Những cái dòng này thì cái tracking nó hơi yếu, tracking nó không có rộng, tức là chúng ta khó tìm được cái điểm tracking tốt nhất. Tuy nhiên thì nếu như mà tracking lên đúng và là âm thanh không bị nổ thì cái tiếng nghe rất là hay. Những cái dòng GBC Victor cổ này cái tiếng hi-fi rất là hay. Đây chính là phần dàn cơ, và phần dàn cơ này được mạ kẽm, một loại dàn cơ rất là điển hình đối với những cái máy ở GBC Victor trong giai đoạn từ năm 1985 trở đi. Tuy nhiên cái loại dàn cơ này nó có nhược điểm là rất là khó thay dây Cura, cho nên là loại dàn cơ này nó nhanh chóng được thay thế bởi những cái dạng khác. Thì theo tôi nghĩ thì cái dạng này nó chạy cũng chưa được tốt lắm. Phần trống từ của nó được che bằng một cái tấm cover để chống nhiễu. Giờ chúng ta sẽ mở cái tấm này ra. Đây chính là phần trống từ. Trên trống từ này có tổng cộng là 7 mép từ, bao gồm chính là một cặp SB, một cặp EB, một cặp hi-fi và một mép từ dùng để xóa hình, là tổng cộng 7 mép từ. Thì đối với máy HRS 5000 thì nó chạy được hai tốc độ là SB và EB. Tuy nhiên đến cái máy BRS 600 này nó là hàng bán chuyên dụng, thì hàng bán chuyên dụng và chuyên dụng nó không chạy ở tốc độ là EB, cho nên là cái cặp mép EB nó sẽ được dùng làm cặp mép kỹ xảo. Và trống từ này thì đến cái thời máy BRS 800 thì họ tận dụng lại cái trống từ này. Chúng ta có thể thấy là trống từ này nó giống với lại trống từ của máy BRS 800 ha. Máy S800 mới chỉ khác cái dàn cơ thôi. Cái trống từ này nói chung là cũng khá là tốt. Dàn cơ này thiết kế cũng khá là đẹp. Đây chính là trục cấp stăng nè. Nó không có dây Cura. Ở đây chính là hai càng lót đinh. Đây chính là tay cân băng. Đây chính là hai riêu cuốn băng và ít lơ cao su. Đặc biệt máy này nó có cái càng háp lót đinh nữa, nó giúp đọc xung CTL ở chế độ là tua băng.
Đây chính là motor của hộp băng và hệ thống bánh răng và cam của hộp băng. Đây chính là phần phía dưới của dàn cơ, và đây chính là loại dàn cơ biến thể của loại dàn cơ của máy HRD337. Loại dàn cơ này có chức năng hard loading cho nên nó sẽ có cái cam ở đây. Đây chính là motor capstan. Đây chính là motor rỗng từ. Đây chính là motor reel dùng để cuốn băng. Đây chính là motor loading và cái cụm loading. Đối với máy này chúng ta không thể nào tiếp cận và đo tín hiệu của mạch điện từ mặt dưới, cho nên cái máy này nó không được xếp vào nhóm hàng chuyên dụng mà chỉ là hàng bán chuyên dụng mà thôi. Chúng ta thấy nó cũng hoàn toàn giống như cái hàng bình thường. Hiện máy này đang gặp lỗi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test xem nó bị lỗi gì. Giờ tôi cho cuốn băng vào. Giờ chúng ta bấm nút play nè. Chúng ta thấy là rung có xoay nhưng mà hai cài loading không đưa lên, và có tiếng motor loading chạy vo vo ở phía dưới. Giờ ta bấm nút reset để lấy băng ra nè. Lỗi này nó đã quá quen thuộc đối với chúng ta, đối với những cái loại mà sử dụng dàn cơ này. Thì lúc trước thì tôi có giới thiệu với các bạn cách thay dây ra của đầu HRS 8000. Thì cách khắc phục của loại máy này cũng giống như vậy mà thôi nha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tiến hành.
Giờ chúng ta sẽ test máy. Ở đây tôi có một con băng S và S, tôi sẽ cho con băng vào. Để cho băng vào thì máy ở sẽ trạng thái là half loading. Bây giờ chúng ta sẽ thử chức năng là tua tiếng. Tua rất là êm các bạn, êm và mạnh nè. Bây giờ tôi sẽ bấm nút stop nè. Bây giờ tôi sẽ bấm tua ngược. Thì máy này có chức năng memory cho nên là khi quay về số 000 thì nó sẽ tự động stop. Do nó có sai lệch cho nên là nó sẽ tua thêm một đoạn nữa trở ngược về để trở thành số 0. Nó cải thiện được cái độ chính xác. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bấm nút play nè. Giờ tôi thử chức năng là search ha. Search thì trên màn hình nó vẫn có nhiễu sọc rồi các bạn. Bây giờ là search theo chiều tiếng nè. Nói chung là chế độ search thì cũng khá là tốt. Tuy nó không tốt với những đầu chuyên dụng nhưng mà như vậy là cũng là gọi là tốt lắm rồi. Đây chỉ là hai VU dùng để chỉ thị mức âm lượng ha. Chúng ta có thể muốn xem mức tracking chúng ta sẽ ghé xuống phía dưới ha. Mức tracking lên rất là cao. Thì những cái dòng máy Victor cổ ha, Victor GBC cổ như thế này thì nó hay bị những chứng bệnh đó là hi-fi bị nổ, mất hi-fi. Thì cái máy này nó cũng bị luôn, nhưng mà sửa cái vấn đề rất là khó, cho nên trong clip này tôi xin phép là không đề cập đến vấn đề sửa chữa về hi-fi, và tôi chỉ đề cập đến các bạn vấn đề về thay dây Cora mà thôi. Tại vì thay dây Cora thì là nó rất là dễ trình bày và cũng như là một trong những cái lỗi kinh điển. Hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn đầu bán chuyên dụng BR S600E. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip khác với những cái đầu video hấp dẫn hơn. Mời các bạn đón xem. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn.